Mỡ nó đang sôi xèo xèo nữa nhở. Ở dưới cái bếp điện ở dưới này sôi xèo xèo. Mình gọi thêm thoải mái đúng không? Cái này gọi thêm thoải mái. Những cái gì là mình gọi thêm thoải mái nhở? Tất cả đồ ăn kèm đấy em ạ. Đồ ăn kèm. Cho mình hỏi nhá, tất cả những cái bàn kia là hôm nay là có người order hết rồi à? Dạ vâng, hôm nay đều có bàn ở trước rồi. Hôm nay nhìn thằng em bé có ăn cái ngồi im thiên thít kìa. Ok không? Tập tay nào. Tập tay. Tập tay. Ok thôi tập trung đánh chén thôi. Đói quá rồi. Sao mình hỏi về cá này là cá gì? À cá lăng à? Cá lăng chiên à? Sao đây? Nhiều à? Em múc về nhà ăn. Chị ơi cho em một cái hộp để em mang cháo về cho người nhà ăn thử món này được không ạ? Món này đồ uống là gì? Ở đây sử dụng iPad à? Chào các bạn. Thoáng chốc mà bây giờ thời tiết Hà Nội đã bước vào lập thu. Chiều tối những cơn mưa rông mang theo những cơn mưa mát làm dịu đi cái nóng và cũng như thổi mát tâm hồn người dân Hà Nội. Còn gì tuyệt vời hơn khi cùng cả gia đình đi ăn món ăn đậm hương vị Hà Thành và cũng thuộc dạng đỉnh cao của ẩm thực thế giới như chả cá Hà Nội. Và hôm nay mình và gia đình đã lựa chọn nhà hàng chả cá Hàng Sơn tại con phố Hoàng Đạo Thúy, Thanh Xuân, Hà Nội. Có thể quan sát thấy nhà hàng này sử dụng phong cách bài trí đó là phong cách Indochine, Đông Dương. Và những cái nét chấm phá là những cái bức tranh thuộc về Hà Nội hay là những chiếc lồng đèn. Quán này mới khai trương được khoảng 1 tuần và hôm nay cũng là thứ hai họ áp dụng chương trình ưu đãi giảm giá còn 85.000 trên một suất nên là có thể thấy là quán này khá là đông. Và các bạn ơi, nếu các bạn yêu thích những video của mình thì hãy đừng ngần ngại cho mình một like, share, đăng ký kênh và cũng như rung chuông để cùng đồng hành với mình trong những video tiếp theo nhé. Mình có mấy loại lựa chọn đúng không? Mắm tôm hoặc là nước mắm thường à? Dạ vâng ạ. Nhà em không có cả xì dầu nữa. Xì dầu. Nhưng mà mình gọi cái gì thì cũng ra mấy cái đồ này đầu tiên. Ngay khi vừa vào bàn thì các bạn nhân viên sẽ mang các đồ ăn kèm dù mình chưa gọi món. Mình để ý thấy thái độ của các bạn nhân viên ở đây rất chuyên nghiệp, nhiệt tình. Đa phần các bạn đều có độ tuổi trẻ. Họ bảo là họ ra mấy cái đồ này trước. Cháo đi. Nhà em có cháo, có canh chua, có trứng gà, có lẩu. Nhà em cho chị 3 cá, 6 cá. Với lại 3 chả có... Nhà mình không muốn dùng kim lòng nữa. Cái niêu, cái gì là cái cháo canh chua, cái cháo á. Nhà em có 2 size to và size nhỏ. Mình dùng size nhỏ là nào? Size nhỏ thì sẽ vừa đến một cái... Cái này size to. Size to đấy. Cái gì nữa? Cháo cá. Ok, thôi gọi đi. Cháo thì sẽ thích hợp 2 đến 3 người đó. Thì sẽ thích hợp đến 4 người. Chứ còn xe bé là 3 người ăn nữa. Chị gọi gì cháo à? Cháo đó. Tùy, thích có món gì nào. Cháo đi. Ừ. Nhà em có những da má sốt cá lăng và salad rau màu cho mình độ ngoài. Không chứa là độ sốt chua ngọt, rau chuối và các loại rau. Mình gọi một số món lên thôi đã. Ăn chả cá này, đúng không? Mình gọi một suất chả mấy suất chả cá? 3 suất chả cá đúng không? Một riêu cháo. Một riêu cháo, thế thôi. Một hoa chuối. Nếu em có cá tẩm bột chiên và gà chiên. Thôi. Thảo ạ. Thôi bạn, 3 món này thôi đã nhá. Ok. Và giờ thì mình sẽ quay cận cảnh menu để cho các bạn có thể thấy chi tiết các món ăn cũng như giá cả của quán này nhé. Có thể các bạn chưa biết, món chả cá Hà Nội được CNN ca ngợi là một trong những món Việt ngon nhất thế giới và từng được đưa vào cuốn sách 1000 nơi nên biết trước khi chết. Sau đây là một số thông tin mà mình lượm lặt được về món chả cá trứ danh này. Cách đây gần 200 năm từ thời thực dân Pháp của đô hộ, ở số nhà 14 Hàng Sơn có vợ chồng ông Đoàn Xuân Phúc và bà Hỷ Hí Vân. Cả hai đều là những người dân vô cùng yêu nước, bất chấp nguy hiểm và khó khăn cưu mang nghĩa quân đề thám. Hai vợ chồng ông Phúc vô cùng hiếu khách, lại có tài nghệ nấu ăn rất ngon, thường hay làm món chả cá gia truyền để thiết đãi nghĩa quân mỗi lần có tin thắng trận. Lâu dần để đảm bảo an toàn và che mắt thực dân Pháp,
Cụ Phúc đã mở một cửa hàng chả cá vừa để mưu sinh, vừa là chỗ để nghĩa quân có thể tụ họp bàn chiến sự. Trong quán được bày bức tượng ông Lã Vọng, hay còn gọi là Khương Tử Nha, đang ngồi câu cá, mang ý nghĩa lúc bấy giờ đó là chờ thời. Lâu dần hình ảnh này gắn liền với quán và từ đó cái tên chả cá Lã Vọng được ra đời. Về sau sự việc cưu mang cho quân Đề Thám bại lộ, cụ Đoàn Xuân Phúc bị thực dân Pháp bắt và mang đi. Con cháu họ Đoàn tiếp tục kế thừa và phát triển gia nghiệp tổ tiên, trải qua 5 thế hệ đã trở thành món ăn nổi tiếng cả trong và ngoài nước. Chả cá Hà Nội dùng cá lăng là tươi ngon nhất vì ít xương, thịt ngọt thơm, có chút ngậy nhưng không béo mỡ hay bị tanh. Cá lăng làm sạch, lọc xương rồi thái bản hơi nghiêng hình bao diêm, phần lòng cá làm sạch cắt khúc vừa ăn. Nhưng mà đẹp mắt nhỉ? Nhưng mà công nhận là đẹp mắt thật đấy. Cho cả lạc vào đúng không? Không là cho bác của em. Em ăn cay không? Không cay đâu. Đấy, các bạn nhân viên hỗ trợ rất nhiệt tình ra hỗ trợ cách sơ chế. Có nghĩa là cái này là mình gọi thêm thoải mái đúng không? Cái này gọi thêm thoải mái. Những cái gì là mình được gọi thêm thoải mái nhỉ? Tất cả đồ ăn kèm đấy em ạ. Đồ ăn kèm, bún, lạc, mắm tôm. Cái này có phải là đồ ăn kèm không? Cái này cũng gọi thoải mái luôn. Cảm ơn. Thế thì em cứ cho chị khoảng 2 cân lên đây được ạ. Được. Nhà hàng phá sản à? Chắc là hôm nay nhà em phải về 30 cân. 30 cân. Cho mình hỏi nhá, tất cả những cái bạn kia là hôm nay là có người order hết rồi à? Dạ vâng, hôm nay đều có bạn đặt trước rồi. Hôm nay đông đấy à? Hôm nay không phải cuối tuần đông đấy à? Dạ từ hôm nay là thứ hai thì nhà em sẽ có chương trình là giảm giá. Nhưng mà trong hôm nay thì nhà em cũng còn chương trình 215 ạ. Ok. 15. Giảm giá cả cá và còn 85 nghìn giá cốt là 155. Ok, cảm ơn. Ok, thôi tập trung đánh chén thôi. Đói quá rồi. Bây giờ set up các thể loại. Sao em không chịu ngồi à? Lần sau tôi phải lừa ông ở nhà ông ngủ. Chết mẹ rồi. Như các bạn có thể thấy, rau ăn kèm với món này để làm tôn vị cho chả cá thì bao gồm có thì là, hành hoa và húng láng. Các loại rau thơm này sẽ được rửa sạch, cắt khúc. Đầu các hành hoa thì chẻ nhỏ ngâm vào âu nước đá cho giòn, thêm chút giấm bỗng cho bớt hăng. Đấy, chị pha cho em đây rồi à? Những cái quán ăn này nó bật nhà piano rất là đẹp, rất là dễ chịu nhá. Nhẹ nhàng. Bún ăn chả cá trắng mềm, xưa thì cuốn miếng nho nhỏ, nay để cho tiện thì dùng bún rối sợi nhỏ. Đấy, em trộn con tôm lên một miếng này. Xong rồi cho rau thơm lên, rau lạc lên. Chị chế cho mẹ nhá, mẹ ăn nhá. Bún này, lạc này, rau thơm này. Có 2 loại nước sốt này, mẹ chấm nước sốt này này. Nước mắm này.
Chấm vào đây đúng không? Này là cá lăng à? Nóng ngon nhỉ? Cá nóng ngon lắm. Thực ra cái món này mà không ăn được mắm tôm thì chắc không được nhiều. À. Ngon nhỉ? Đi ra làm review này lúc ngồi ăn rất có thời gian để nói. Ăn mình cảm nhận nó về mình chăm lòng mình viết bài mình ghi âm. Cái hành này nó cháy ăn được ngon miệng. Hơi cho cháy thơm. Cái gì? Bà đưa cho em cái ăn. Ngon nhỉ? Ngon không em? Hano, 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 Hano đi. Hano đập tay, đập tay, đập tay nào, đập tay, đập tay. Sao mình hỏi là cá này là cá gì? Cá lăng ạ. À cá lăng à? Cá lăng chiên à? Mình sử dụng, các bạn có biết họ sử dụng gia vị có cho bột ngọt không? Bếp nhà em thì đều là từ bếp tổng đưa xuống nên là gia vị này thì em không được biết. À không được biết là gia vị gì, Gia tổng vị đưa của xuống. cá này thì em không được biết. Nhưng mà nấu tại đây đấy chứ đúng không? Ta không ăn từ bếp tổng đưa xuống. Tất cả đúng các bạn chỉ bê ra và khách tự ăn. À nhưng một số món nóng cháo thứ gì cũng Cá thì em cũng như vậy. cháo cũng trên tổng đưa xuống à? Mình chương trình khuyến mại của mình đến bao giờ nhỉ? Đến ngày 15 và sẽ ăn vào thứ 2 hàng tuần. À đến ngày 15. Đặt trước ạ. Thứ 2 hàng tuần đối với bàn đặt trước à? Như vậy là bàn hôm nay có được áp dụng không nhỉ? Sẽ có ạ. Ok. Có nghĩa là hết tuần này đến hết mùng 15 tuần này. Còn sau ngày này là tất cả thứ hai cũng vẫn giá vẫn 120 mấy nghìn đúng không? Dạ không, và thứ 2 thì sẽ giảm giá, không giảm giá còn 85.000 một suất. À rồi thứ hai sẽ được giảm giá đúng không? Ok. Cảm ơn nhé. Cháo thì chị có chưa em? Dạ. Cháo thì chị có rồi. Cháo thì mình có rồi ạ. Có chị cháo. Dạ vâng. Cái ăn này, đầu tiên lấy một ít bún này, cho bát này, cho lạc này, ok, xong bắt đầu là rau thơm này, cháy rau thơm này,
thơm này, xong tiếp là ít hành này, hành này, ok, một miếng chả cá này, đầy đủ trong bát này. Sau đó là cho mắm tôm, Nên mình còn nước cao đấy. ok, đã đầy đủ trong một bát rồi. Giờ thì thưởng thức thôi. Xong rồi, bạn cho ăn cháo đi. Hay bạn bạn làm được không? Em xin phép chạy qua bàn trước. Em cho cháo vào nhà mình đi. Cho cháo lên ạ. Bạn cho hết là cái bát này. Thôi để cho em cho ra đĩa này. Cháo lên. Nhiều à? Em múc về nhà ăn. Cho em múc cái cháo này về nhà ăn hết à? Em xin phép thay bát mới cho nhà mình dùng cháo. Ok bạn. Nói chung ở đây là cộng 10 điểm nhiệt tình đấy. Các bạn phục vụ rất chuyên nghiệp. Dạ vâng ạ, cháo cá đậu xanh. Có cá trong. Dạ không, cá này em đã xay ra rồi. Cá trong cùng nước xay. Sấm đúng không? Sắp mưa rồi, mát rồi. Ê. Hello, hello các cô. Ni hảo, ni hảo. Nhà mình có muốn cho đây là rau cải của em. Thả tim không kìa? Thả tim. Thơm. Nó đang ngồi nên lại bế nó lên. Gọi ra. Đây bà bé. Nếu mà quay bọn trẻ con này lên video nhiều nó sẽ khóa kênh. Wow. Cái này gạo phải xay ra như kiểu bột rồi.
Chị ơi cho em một cái hộp để em mang cháo về cho người nhà ăn thử món này được không ạ? Dạ vâng. Dạ vâng, ok ạ, giúp em đấy. Cho em thanh toán luôn đấy. Cái gì ạ? Bạn nói to lên được không? 3 cháo, 1 niêu cháo nhỏ, 1 cái qua chuối, 1 nước sớm, coca. Ok. Ba chả cá. Ở đây sử dụng iPad à? Ok, Samsung. Máy tính bảng nói chung đây sử dụng thanh toán máy tính bảng. Còn là đặt xem nhiều loại lắm. Còn iPad ok. Cho mình đấy. Mình thanh toán cái thẻ nhá. Để em cận thẻ nhá. Đây chị đóng cháo vào cho hộp mang về. Đúng rồi, hôm nay kiểu gì quán này thì cũng có luôn. Đây mình sẽ thử thanh toán bằng Apple Pay luôn này. Không có mạng nhá. Đúng không? Được chưa? Được không? Có lỗi à? Bạn nhập số tiền chưa? Được chưa? Ok. Ok. Ok, cảm ơn. Ra đây. Hóa đơn này thôi.